Chào mừng các bác đã quay trở lại với Chân Ngắn TV. Có nhiều bác hỏi em các mẫu tủ lạnh với dung tích khoảng trên 300 lít mà đầy đủ tính năng ngoài của Panasonic. Thì sẽ có một vài thương hiệu như là của Electrolux, cũng là một trong những dòng tủ lạnh được các bác sử dụng và đánh giá rất là tốt. Tuy nhiên thì giá thành của Panasonic thì tương đối là cao. Nhưng mà sang đến các dòng của Electrolux thì giá nó sẽ mềm hơn. Mặc dù là nó cũng có đầy đủ tính năng như là có làm đá tự động, có lấy nước ngoài và có ngăn đông mềm âm 2 độ C các bác nhé. Đều là dòng tủ hiện đại mới nhất bây giờ. Đều là các dòng ngăn đá ở dưới, ngăn mát ở trên, đều có ngăn đông mềm hết. Và em sẽ đi chi tiết một vài mẫu và giá thành của nó chỉ khoảng từ 8 triệu thôi là các bác đã sở hữu được một chiếc tủ khoảng trên 300 lít rồi. Xin mời các bác hãy cùng theo dõi hết video để cập nhật chi tiết về tính năng cũng như là giá thành của từng mẫu các bác nhé. Bên em đang trưng bày khá nhiều các mẫu tủ lạnh của Electrolux đấy ạ. Các bác có thể quan sát thấy sẽ có dung tích từ khoảng 308 lít đến 335 lít là dung tích thực các bác nhé. Một model đầu tiên mà em muốn cập nhật gửi đến các bác đó là model EBB3762KH với thiết kế là màu đen, dòng ngăn đá dưới, có kích thước chiều rộng là 60, chiều sâu là 65 và chiều cao là cao 1m7 60, hàng nhập khẩu nguyên chiếc của Thái Lan. Tất cả các mẫu của Elex thì đều là hàng nhập Thái, bảo hành chính hãng cho các bác là 2 năm tại nhà. Đó, ngoài ra thì với chính sách của Ecomart thì các bác còn được 1 đổi 1 trong 30 ngày nếu mà không may sản phẩm gặp lỗi các bác nhé. Đều là dòng inverter tiết kiệm điện với thiết kế cùng tông màu đen, rất là đẹp và cực kỳ là sang trọng. EBB3762 đây, thiết kế mặt tủ của Elex thì nó đều là mặt sơn giả gương các bác nhé, rất là đẹp, sáng bóng, dễ lau chùi vệ sinh này. Đây là thiết kế ở mặt hông của nó sẽ là màu xám như thế này, giúp tản nhiệt cực kỳ là tốt. Logo Electrolux đây ạ, đây là logo Electrolux, thiết kế ở giữa tủ và logo nổi ở đây nhá. Đây là tem năng lượng của Bộ Công Thương được đánh giá 5 sao về độ tiết kiệm điện. Đối với các dòng của Electrolux này thì các bác hoàn toàn là có thể tự động kích hoạt, bảo hành. Đây là cái phần lấy nước ngoài này. Đây là cái tính năng lấy nước ngoài các bác nhé. Trong đây thì nó sẽ có cái cần này để các bác ấn vào để lấy nước. Với gia đình bác nào mà sử dụng nước lạnh, nước mát vào mùa hè ấy, thì cái tính năng lấy nước ngoài nó rất là tiện lợi. Các bác không cần phải mất thời gian mở tủ hoặc là để chai nước vào trong tủ thì mới lấy được nước. Đây em sẽ mở tủ ở bên trong. Thiết kế ở bên trong của nó, ở bên trong bên trên sẽ là ngăn mát này, sẽ có đèn led chiếu sáng này, có các khay, các kệ kính đều là các kệ kính cường lực. Ở bên trong của tủ Elex này khi các bác mở ra thì các bác nhìn nó thiết kế nó rất là sang. Ở những cái tay cầm nó sẽ có mạ chrome đây, nó sẽ tăng cái độ bền cũng như là mang lại cái tính sang trọng cho tủ. Bảng điều khiển thì sẽ là bảng điều khiển ở bên trong tủ đây ạ. Bảng điều khiển các bác có thể điều khiển các cái mức chế độ làm đá tự động này, các bác có thể bật tắt riêng biệt, điều khiển cho ngăn đông mềm, điều khiển cho ngăn mát. Các bác lựa chọn ở đây để điều chỉnh nhiệt độ với các cái mức nhiệt phù hợp với cái nhu cầu sử dụng. Còn thông thường khi mà các bác sử dụng ạ thì tủ ban đầu nó sẽ cài đặt ở cái mức mặc định rồi. Các bác mua tủ về mà không bảo quản quá nhiều thực phẩm thì các bác cứ thế là cắm điện và sử dụng thôi. Đây là ngăn rau củ quả. Ngăn rau củ quả thì nó sẽ giữ độ ẩm lên đến 90%, tươi ngon rất là lâu. Và phía dưới này là ngăn đông mềm. Ngăn đông mềm thì nó sẽ bảo quản thực phẩm tươi ngon là lên đến 7 ngày mà các bác không cần phải trữ đông. Và trong ngăn đông mềm này của nó thì nó sẽ trang bị cho các bác thêm một cái khay nhôm. Cái khay nhôm này nó sẽ giúp là ổn định cái nhiệt độ, nó tản nhiệt đều hơn ở trong ngăn đông mềm. Ngoài ra thì khi mà các bác muốn lấy ra để vệ sinh thực phẩm ấy, thông thường ngăn đông mềm ví dụ các bác cho thức ăn thật tươi sống như là thịt cá vào thì nó sẽ bị những cái nước của thực phẩm nó chảy ra ngoài ngăn tủ. Thì thay vì cái việc các bác phải lấy cả một cái ngăn ra để vệ sinh rửa thì các bác có thể lấy mỗi cái khay nhôm này ra thôi để vệ sinh rửa rất là dễ. Đó, và đối với gia đình bác nào mà bận rộn ấy thì sử dụng cái ngăn đông mềm này thực sự nó rất là tiện. Và mẫu tủ này thì dung tích phủ bì của nó là 360 lít, còn dung tích thực sử dụng sẽ là 335 lít. Thì nó sẽ phù hợp cho gia đình bác nào từ khoảng 2 đến 4 thành viên hoặc là gia đình vợ chồng trẻ ấy ạ. Đó, sử dụng rất là tiện. Còn phía dưới là ngăn đông.
Ngăn đông thì nó sẽ có cái hộp này là hộp làm đá tự động. Lúc nào cũng đảm bảo cho các bác là có riêng một cái khay để đựng đá. Mà bác nào mà cái nhu cầu sử dụng đá viên thường xuyên ấy thì cái khay này, cái việc làm đá tự động này nó rất là cần thiết, hữu ích. Còn bên đây là các cái khay, các cái hộp được chia nhỏ và chia ngăn rất là khoa học, giúp các bác phân loại thực phẩm cũng như là bảo quản thực phẩm nó không bị lẫn mùi thực phẩm với nhau, nó không bị lẫn các loại thực phẩm với nhau. Đó, rất là dễ trong cái việc là các bác bảo quản thực phẩm nhá. Và ở bên cánh tủ thì nó sẽ bố trí riêng cái ngăn ở đây. Riêng cái ngăn này sẽ toàn bộ cái ngăn để đựng nước 4 lít để phục vụ cho việc là lấy nước ngoài và làm đá tự động. Như các cái mẫu tủ khác ấy, thì nó sẽ có riêng một cái hộp để ở trên ngăn mát này để làm đá tự động. Tuy nhiên cái hộp như vậy thì nó sẽ hơi chiếm diện tích đối với cái ngăn mát. Đối với Electrolux thì họ sẽ thiết kế khoa học hơn. Cái hộp làm đựng nước này để làm đá tự động và lấy nước ngoài sẽ là một, và nó có hệ thống bơm ở đây để nó sẽ bơm xuống để nó phục vụ cho cái việc là làm đá cũng như là lấy nước ở bên ngoài này các bác nhé. Đó, rất là tiện lợi, 4 lít chứa lớn và rất là đa năng. Và mỗi một tủ thì được trang bị cho các bác một cái khay là cái khay để trứng. Đó, rất là tiện lợi. Và các khay phụ ở trên này, đây là khay phụ ở trên để các bác để đồ ở trên cao, nó có cả nắp, nó tránh cho cái việc là bị rơi hoặc là bị va đập trong cái quá trình mà các bác lấy đồ, rất là tiện lợi. Đó là cái mẫu tủ EBB 3762KH dòng ngăn đá dưới với dung tích là 360 lít, có lấy nước ngoài, có làm đá tự động và có ngăn đông mềm âm 2 độ C các bác nhé. Đó, thiết kế rất là đẹp. Mặt thì màu đen, sáng bóng, dễ lau chùi vệ sinh. Ngăn đá ở dưới thiết kế đấy ạ. Có một cái viền kim loại này, cách điệu rất là đẹp. Và đó cũng là cái thiết kế chung của hầu hết tất cả các cái mẫu tủ lạnh với cái dung tích khoảng trên 300 lít ở đây. Bên cạnh của mẫu EBB 3762 nó sẽ là mẫu EBB 3742 cùng với kích thước, cùng kiểu dáng, cùng dung tích đều là 335 lít. Tuy nhiên cái mẫu 3742 thì nó sẽ không có chế độ làm đá tự động các bác nhé. Còn nó có ngăn đông mềm âm 2 độ C, có chế độ lấy nước ngoài. Đây là model của nó đẹp. Cũng được Bộ Công Thương đánh giá 5 sao về độ tiết kiệm điện. Đó, cũng thiết kế giống hệt. Chiều rộng cũng là 60, chiều sâu là 65 và chiều cao là 1m750 các bác nhé. Đây là nội thất ở bên trong ạ. Đây chính là cái nội thất ở bên trong của nó. Ở bên trong này thì giống hệt như là dòng EBB 3762, cũng có đèn led chiếu sáng này, có ngăn rau củ quả lớn giúp giữ ẩm rất là lâu, ngăn đông mềm âm 2 độ C. Phía dưới ngăn đông thì các ngăn, các hộp khác thì được bố trí cũng riêng biệt giống như là dòng 3762. Tuy nhiên thì thay vì cái hộp làm đá tự động thì chỗ này nó sẽ là hộp làm đá xoay. Thì các bác rút cái khay làm đá này ra, các bác cho nước vào, sau đó thì mình xoay xuống, đá nó sẽ tự động nó rơi xuống cái khay ở phía dưới này. Và các bác lưu ý giúp em là cái khay này là cái khay để đựng đá, không phải là khay để làm đá các bác nhé. Các bác không cho nước vào cái khay này để làm, tại vì nó bằng nhựa cứng, trong cái quá trình mà đông đặc ấy thì nó sẽ bị đá nó sẽ bị giãn nở, nó sẽ gây hiện tượng là vỡ khay, và hãng sẽ không bảo hành cái trường hợp này, vì khay này là khay đựng đá chứ không phải khay để làm. Còn các ngăn, các hộp thì đều chia ngăn và bố trí rất là khoa học riêng biệt để các bác bảo quản cũng như là phân loại thực phẩm. Ngăn đông mềm âm 2 độ C, bảo quản thực phẩm tươi ngon suốt 7 ngày. Và cái hộp ở bên ngoài này cũng là 4 lít nhưng nó sẽ là chỉ có chức năng là phục vụ cho cái việc lấy nước ngoài thôi. Nó không có làm đá tự động nên nó sẽ không có cái hệ thống để nó bơm nước xuống phía dưới để làm đá. Còn bảng điều khiển của nó cũng là bảng điều khiển ở bên trong cánh tủ đây các bác nhá. Đó cũng là bảng điều khiển để các bác lựa chọn điều chỉnh. Nó chỉ thiếu mỗi cái phần điều khiển để làm đá tự động thôi. Còn lại cái phần điều chỉnh nhiệt độ của ngăn mát này, ngăn đông mềm hoặc là ngăn đông điều chỉnh ở đây hết ạ. Đó, thiết kế thì gần như là giống hệt như nhau, khác nhau về một chút về cái tính năng làm đá tự động thôi. Đối với gia đình bác nào mà không phải cần sử dụng đá quá thường xuyên, các bác chỉ cần lấy nước mát vào mùa hè và cần có ngăn đông mềm để bảo quản thực phẩm trong khoảng 5 đến 7 ngày các bác mới đi chợ thì các bác có thể lựa chọn sang cái mẫu này. Đối với dòng 3672 đầy đủ 3762KH đầy đủ chức năng thì giá của nó sẽ là 11.440.000 là giá cuối đã trừ hết khuyến mại. Còn sang đến dòng cũng dung tích như vậy nhưng nó không có ngăn đông mềm thì giá nó sẽ rẻ hơn khoảng 1.1 triệu thì nó chỉ còn là 10.560.000 là giá cuối đã trừ hết khuyến mại của mẫu 360 lít các bác nhá. Đó, bên cạnh của nó thì với dung tích là bé hơn, cũng thiết kế tương đối là giống nhưng nó sẽ khác nhau về tính năng. Trước tiên nó sẽ là dòng 3402 đấy ạ. 3402 mẫu này thì nó cũng có kích thước chiều ngang là 60, sâu 65.
Và chiều cao của nó là 1m650 các bác nhé. Phù hợp cho các bác sử dụng với gia đình từ 2 đến 4 thành viên. Và cũng tùy cái nhu cầu sử dụng cũng như bảo quản của gia đình nhà mình. Đấy, thiết kế của mẫu này dòng 3402 thì dòng này nó không có chức năng lấy nước ngoài. Nó chỉ là mặt tủ sáng đây ạ, sáng bóng trơn như thế này. Vì cái không gian bày tủ nó khá là hẹp nên em sẽ quay chậm, quay từ từ để các bác có thể nhìn rõ được cái hình dáng cũng như là cái chất liệu của cái mặt tủ đây nhá. Đây ạ. Đấy, tay nắm cửa tủ thì các bác mở ở bên đây, tất cả các mẫu tủ các bác đều mở ở đây ạ. Đó, hoặc là các bác mở ở dưới này đều được. Đây, dưới nó cũng có chỗ mở cửa. Đó. Đây là bên trong của tủ ạ. Bên trong của tủ thì nó cũng chia làm các khay, các tầng này. Nó sẽ thấp hơn, chiều cao nó sẽ thấp hơn. Đó, so với lại cái dòng 3742. Mẫu này thì là 308 lít các bác nhé. Các khay, các kệ đều là các khay kính cường lực, chịu được trọng lượng lên đến 150 kg. Các cái khay kính của nó thì đầu khay này nó đều có bọc kim loại, rất là chắc chắn, sang trọng. Đây là ngăn rau củ quả, cũng là ngăn đông mềm, âm 2 độ C, bảo quản thực phẩm tươi ngon lên đến 7 ngày. Phía dưới này, phía dưới của nó thì nó sẽ là ngăn đông. Ngăn đông nó sẽ bố trí riêng một cái hộp để làm đá xoay. Còn bên trên này nó sẽ là ngăn hở này. Phía dưới này sẽ có cái hộp kín để các bác bảo quản thực phẩm. Còn cái ngăn hở ở trên này thì các bác có thể bảo quản khi mà các bác cho thức ăn vào túi hút chân không hoặc là cho vào hộp thì các bác xếp lên các khay, các kệ nhá. Đó, cái tầng trên này nếu bác nào mà nhà bác nào hay có thích ăn kem thì các bác có thể để kem cùng với đá. Còn phía dưới này các bác xếp thực phẩm tươi sống thì nó sẽ phân loại, nó không bị lẫn thực phẩm sống và thực phẩm chín với nhau. Và các cái khay, các cái kệ phụ ở trên cánh nó cũng thiết kế cho 3 cái khay, cái kệ phụ ở đây để các bác để đồ. Và mẫu nào thì nó cũng có thêm một cái khay để trứng. Và với cái mẫu này có ngăn đông mềm. Gia đình bác nào chỉ cần sử dụng mà có ngăn đông mềm thôi để bảo quản thực phẩm, tiết kiệm điện với dung tích khoảng 300 lít và giá thành tốt, 8.990.000 là cái mẫu EBB 3402 các bác nhé. Dung tích khá là lớn. Đó, nhà bác nào mà có 2 vợ chồng với lại con hoặc vợ chồng trẻ ấy, các bác sử dụng khá là phù hợp. Mà giá thành thì so với các thương hiệu khác thì mềm hơn rất là nhiều. Tiếp đến bên cạnh của 3402 thì sẽ là 3462KH. 3462KH mẫu này thì nó cũng tương đương với dòng 335 lít ở bên kia. Mẫu này thì thiết kế này, 3 mẫu này thì đây sẽ đứng xa một chút. Kích thước của nó là giống nhau, chiều rộng là 60, chiều sâu là 65 và chiều cao là 1m650 các bác nhé. Đây. 3 mẫu này là bằng nhau, cùng nhau về dung tích, cùng 308 lít. Nhưng mẫu này sẽ khác cái gì ạ? EBB, đây các bác nhìn thấy ạ, EBB 3462KH này. Đó. 331 lít là dung tích tổng và 308 lít là dung tích thực, là dung tích dùng ở bên trong đấy ạ. Mẫu này nó sẽ có chức năng lấy nước ngoài này, logo Electrolux đấy ạ. Đó, in cực kỳ là đẹp. Ngăn đông mềm, âm 2 độ C, thiết kế là dòng ngăn đá dưới. Mặt của nó đây, mặt tủ cũng là mặt tủ sơn giả gương rất là đẹp và sáng bóng. Đây ạ. Đó, các bác có thể nhìn rõ rồi nhá. Cái ở bên trong này, thiết kế ở bên trong thì các khay, các kệ y như vậy. Có ngăn rau củ quả này, có ngăn đông mềm này, âm 2 độ này. Phía dưới, đây là phía dưới ạ. Phía dưới của dòng này thì nó sẽ có cả chế độ làm đá tự động. Đó, mẫu này nó có cả chế độ làm đá tự động các bác nhé. Nó giống như cái mẫu 3762 nhưng nó chỉ khác là kích thước của nó nhỏ hơn thôi. Đó, nó có lấy đá, nó có lấy nước bên ngoài, có ngăn đông mềm âm 2 độ, có làm đá tự động. Đây, các ngăn, các hộp thì cũng chia ra khá là hợp lý, giống y như cái mẫu 360 lít ở bên kia. Nó chỉ khác là dung tích nó nhỏ hơn thôi. Đó, tùy vào cái nhu cầu sử dụng, nếu mà bác nào bảo quản thực phẩm ít hoặc là như là vợ chồng son mới cưới thì các bác có thể lựa chọn cái mẫu này để sử dụng. 308 lít và giá thành của nó là 10.660.000. Nó đang nhỏ hơn cái mẫu bên kia khoảng 30 lít và giá thành của nó thì nó cũng đang rẻ hơn khoảng 1.2 triệu. 800.000, rẻ hơn khoảng 800.000 các bác nhé. Mẫu kia là 11.440, mẫu này là 10.660.000. Đó là dòng của Electrolux. Và bên cạnh của nó là 3442. 3442 này thì có lấy nước ngoài này, có ngăn đông mềm, nhưng mà mẫu này thì nó lại không có chế độ làm đá tự động các bác nhé. Đây, thiết kế của 3442 đấy ạ. Có ngăn làm đá xoay, hộp làm đá, hộp ngăn đông cũng được chia ra rất là khoa học. Ngăn đông mềm âm 2 độ C này, ngăn rau củ quả giữ tươi lâu. Đó.
EBB 3442KH 9.580.000 là giá cuối trừ hết khuyến mại. Đó là toàn bộ các cái mẫu tủ lạnh của Electrolux trong cái khoảng giá từ 8 triệu thôi là các bác sở hữu được rồi. Từ 308 lít, có đầy đủ tính năng, có ngăn đông mềm, có lấy nước ngoài, có làm đá tự động. Thiết kế màu đen, sang trọng, sạch sẽ, dễ lau chùi vệ sinh. Đó, bác nào mà ưng mẫu nào rồi thì các bác có thể nhấc máy ngay lên, gọi điện đến số hotline 0974 178586 hoặc kết nối Zalo với số điện thoại trên màn hình 0988 602 434. Hoặc bác nào mà muốn qua trực tiếp siêu thị để trải nghiệm sản phẩm thì các bác có thể qua siêu thị điện máy Ecomart tại km 13, quốc lộ 3, thị trấn Đông Anh. Và bác nào yêu quý kênh Chân Ngắn TV thì các bác đừng quên ấn đăng ký kênh, like và chia sẻ video để ủng hộ em các bác nhé. Cảm ơn các bác rất là nhiều ạ.